Mình hóa thành một chú chó que nhỏ xíu khi bị mấy chú chó đầu gấu bắt nạt. Một chú mèo sữa bò từ trên trời rơi xuống, đánh đuổi bọn chúng đi mất. Cứu cái mạng chó của mình khóc oa, chạy đến dụi dụi vào người nó. Mèo nói, từ giờ tao ăn cơm ngon. Mày ăn cột điện ngoài kia đi. Hai đứa mình mỗi đứa một bên. Ai thèm ăn cái thứ kinh dị đó chứ? Sao hóa thành chó rồi mà vẫn ngốc thế hả? Với lại tao là anh mày đấy. Dạ, anh mèo ơi. Từ giờ em là đàn em của anh nhé. Nó tức quá, lấy móng mèo vỗ mình 2 cái. Tao là anh ruột của mày. Đầu óc mày ngốc nghếch thế sao nổi? Vũ Văn Ngôn ngây người ra, vì đó là tên mình lúc còn là người. Sao nó biết được nhỉ? Mình quên mất mình hóa thành chó từ bao giờ. Chỉ nhớ hôm đó trời mưa to lắm. Bố với mẹ cãi nhau vì mình. Mình muốn chạy ra can, nhưng bị mẹ lỡ tay đẩy vào xe. Đến khi mở mắt ra lần nữa, mình đã thành một chú sa mót nằm bên đường. Thấy mình ngơ ngác, mèo sữa bò lại vỗ mình một cái nữa. Tao là Giang Kỳ đây. Nhớ ra chưa? Giang Kỳ chính là anh ruột của mình. Mình bật khóc ngay tức khắc. Anh thật sự là anh em sao? Sao giờ anh mới đến vậy? Ngày nào em cũng bị đánh. Đến cơm còn chẳng có mà ăn. Mình tựa vào anh khóc mãi. Khóc đến ướt cả bộ lông của anh. Cuối cùng anh chịu không nổi. Lại vỗ mình một cái nữa, mình mới dừng. Anh ơi, sao anh biến thành mèo con thế? Em chết rồi mới thành cún con. Chẳng lẽ anh cũng chết rồi sao? Xảy ra chút chuyện. Vẫn còn sống, nhưng tạm thời chưa về cơ thể được. Lúc này bụng mình lại réo lên, nên mình hỏi anh. Bây giờ anh có chủ chưa? Cho em xin chút đồ ăn được không? Nhưng anh chẳng thèm để ý, quay đầu bỏ đi luôn. Anh ơi, anh đi đâu vậy? Kệ anh, mày lo gì? Em đi cùng anh được không? Mày ngồi đây chờ đi, đừng có đi theo. Mình đành buồn bã ngồi lại, nhìn anh rời đi. Nhưng chẳng bao lâu anh quay lại, còn ném cho mình một cây xúc xích nữa. Mình vui mừng hét lớn, ngấu nghiến ăn hết cây xúc xích đó. Anh ơi, chủ của anh tốt với anh thật đấy. Cây xúc xích này em chỉ thấy trong siêu thị thôi. Chưa được ăn bao giờ. Anh mình có vẻ hơi ngượng. Ăn đi, hỏi lắm thế làm gì? Từ hôm đó, mình cứ bám theo anh suốt. Lúc này mình mới biết, hóa ra anh chẳng có chủ. Xúc xích là do anh tự kiếm về. Dù anh không cho mình đi theo, nhưng mình vẫn tình cờ thấy anh nằm trước cửa siêu thị, lăn lộn, phơi bụng trước đám con gái xinh xắn. Rồi đám con gái đó vui vẻ mua cho anh mấy cây xúc xích luôn. Mình nghiêm túc nói với anh. Anh ơi, anh bán nhan sắc thế này à? Anh mình thẳng tay vỗ một cái, ăn cơm mày đi. Thật ra mình cũng thử học anh, nằm phơi bụng trước cửa siêu thị. Nhưng mọi người đi qua bảo mình to quá, ngại lắm. Mình đành bỏ ý định đó. Cho anh về nuôi thôi. Sau một thời gian lang thang, anh mình bảo, cơ thể mày vẫn đang nằm trong phòng ICU. Anh muốn xem có cách nào đưa hồn mày về không? Nhưng chỗ tụi mình đang ở, cách bệnh viện đó xa lắm, chẳng cùng một thành phố nữa. Nhưng anh rất tự tin, chỉ cần ngày nào cũng đi 30 cây số. Nửa tháng là tới nơi. Thấy chân tụi mình không hỏng luôn sao? Anh mình lại vỗ mình một cái. Chỉ cần có quyết tâm, khó khăn gì cũng vượt qua được. Nhưng ngày đầu đi được có 3 cây số, anh mình đã nằm bẹp. Thôi, nghĩ cách khác đi vậy. Kế hoạch đi bộ thất bại. Anh dẫn mình chuyển sang đi ké xe. Ban đầu còn bị tài xế đuổi. Cho đến khi một bác tài xế xe ba gác quay video ngắn về hai anh em. Kết quả nổi khắp mạng luôn. Dân mạng trêu đùa, gọi tụi mình là mèo đen cảnh sát trưởng và trợ thủ. Từ đó về sau, nhiều tài xế tự nguyện chở tụi mình một đoạn. Thế là đường đi nửa tháng. Tụi mình chỉ mất 1 tuần là tới. Nhưng vừa đến cổng bệnh viện, mình lại bị bọn buôn chó bắt mất. Lúc đó mình đang đi vệ sinh trong bụi cỏ. Anh mình đứng gần đó, chờ mình xong. Ai ngờ mình chưa kịp xong đã bị người ta lới bắt đi. Anh mình vội chạy theo, nhưng mình đã bị ném lên xe tải. Ai đó tiêm cho mình một mũi, rồi mình bất tỉnh luôn. Khi tỉnh lại, lông trên người mình bị cạo gần hết. Mình nghe một người đàn ông hỏi, sao không xử nó trước đi? Cạo lông nó làm gì? Mày không hiểu rồi. Con chó này là chó cưng. Không cạo lông đi.
Lỡ người ta tìm tới thì sao? Lúc này mình chẳng còn sức phản kháng, chỉ biết rên khóc. Người đàn ông kia thấy vậy, cười bảo, nhìn con chó này buồn cười ghê. Cạo lông nó mà nó còn khóc nữa. Hắn vừa dứt lời, đột nhiên một chú mèo lao vào mặt hắn. Là anh mình đấy. Anh mình lại đến cứu mình nữa rồi. Hắn hét lên đau đớn. Mèo từ đâu ra vậy? Anh mình điên cuồng cào loạn xạ. Ai cho tụi mày bắt nạt em tao hả? Nhưng anh chỉ là một chú mèo nhỏ, đâu phải đối thủ của hai gã đàn ông. Chẳng mấy chốc hắn đã bóp cổ anh. Con mèo chết tiệt dám cào tao. Tao chưa ăn thịt mèo bao giờ. Hôm nay lấy mày khai vị luôn. Mình chẳng biết sức đâu ra. Giật đứt dây lao tới, cắn mạnh vào chân hắn. Hắn đau quá đạp mình một phát. Mình cảm giác như xương cũng sắp gãy. Đúng lúc nguy cấp này, bên ngoài vang lên tiếng còi cảnh sát. Trước khi ngất đi, một người đàn ông to lớn xông vào. Hội bảo vệ động vật đây. Dừng tay ngay lập tức. Không thì đừng trách chúng tôi. Khi mình tỉnh lại lần nữa, đã ở trong bệnh viện rồi. Anh ơi, anh đâu rồi? Vừa nói xong, mình nghe tiếng anh mình đáp. Ở đây nè, biết anh nằm ngay bên cạnh. Mình yên tâm hơn chút, nhưng vẫn chẳng thấy rõ gì. Anh không sao chứ? Không sao đâu. Mình nhớ da lông mình bị cạo. Có chút buồn. Anh ơi, em chọc lóc rồi. Giờ chắc xấu lắm đúng không? Cũng ổn thôi, anh cũng chọc đây. Nói xong anh áp lưng vào mũi mình. Đúng là chọc thật. Mình bỗng thấy đỡ buồn hơn. Lúc này mình nghe bên ngoài hai chị gái đang trò chuyện. Con mèo sữa bò với chú Samot này tình cảm ghê. Ngủ chung một chuồng luôn kìa. Đúng ra là tách riêng đấy. Nhưng con mèo sữa bò cứ đòi nằm cạnh Samot. Xin nữa cào cả y tá nữa chứ. Thật không vậy? Thật chứ sao không? Con mèo sữa bò này còn phát rồ lên, dùng miệng tự giật lông mình nữa. Thôi thì mèo sữa bò đúng là kỳ kỳ thật. Đến khi mình hồi phục hoàn toàn thì đã 5 ngày sau. Anh mình bảo, hôm đó đúng lúc, Hội bảo vệ động vật đang truy tìm đám thú cưng mất tích. Thế là tiện thể cứu luôn hai anh em mình. Vậy có phải tụi mình khỏi là đi được không anh? Chắc cũng thế thôi. Lúc này, một bác sĩ và cô y tá bước vào, kiểm tra sức khỏe cho mình. Chú cún này dễ thương thật đấy. Hai đứa nó giống cặp đôi mèo đen cảnh sát trưởng trên mạng quá. Nhưng bác sĩ thở dài một cái. Dễ thương mấy thì tụi tôi cũng không giữ được. Chú cún này có chủ rồi. Chiều nay chủ nó sẽ đến đón về. Tí nữa tách hai đứa ra chuồng riêng nhé. Mình đến Văn Ngôn đến giật mình. Hóa ra mình không phải chó hoang sao. Nhưng nếu người ta đón mình đi, thì anh mình làm sao đây? Cô y tá thay mình hỏi luôn. Thế còn chú mèo sữa bò này thì sao? Chỉ đành để lại bệnh viện thôi. Nếu không ai nhận thì tụi tôi sẽ giữ. Đợi bác sĩ và y tá đi khỏi, mình hoảng hốt. Anh ơi, phải làm sao bây giờ? Em sắp bị mang đi mất rồi. Anh mình nghĩ ngợi một lúc rồi bảo, đến lúc đó mày cứ giả vờ không quen người kia. Thế thì bệnh viện chắc không để họ mang mày đi đâu. Mình hơi khó xử, nhưng mà em không biết nổi có đâu. Mày cứ sổ bậy lên là được, hiểu chưa? Đến chiều, khi người chủ kia xuất hiện, mình gầm to, em không muốn xa anh đâu. Anh mình cũng đứng chắn trước mặt mình, gừ gừ với người đó, nhưng khi nhìn rõ người kia, anh mình bỗng khựng lại, thì thầm với mình, mày cứ đi với cô ấy đi, cô ấy sẽ tốt với mày mà. Dù cô ấy trông xinh thật. Nhưng mình vẫn không chịu, đừng mà anh. Anh không thể vì người ta xinh đẹp mà bỏ rơi em được đâu. Anh mình ngượng chín mặt. Nói bậy gì thế hả? Cuối cùng, mấy cô chú y tá vẫn phải tách mình với anh ra. Khi mình theo cô kia về nhà, mình mới hiểu ý anh mình là gì. Nhà này là biệt thự luôn á. Cô ấy tên là Liễu Như Yên. Đồ cô chuẩn bị cho mình toàn thứ xịn sò. Đến bát ăn cũng là bằng vàng. Nhưng mình vẫn buồn. Đừng mà, em muốn đi tìm anh. Liễu Như Yên lại mang cả đống đồ ăn vặt cho mình. Anh Phúc ngoan nào, dù không còn lông. Mẹ vẫn luôn thích con mà. Liễu Như Yên khựng lại. Mẹ vẫn luôn thích con. Câu này mình chưa nghe bao giờ. Thấy mình bình tĩnh lại. Cô ấy xa đầu mình. Dù anh Phúc có thành ra sao, vẫn là chú cún mẹ thích nhất. Thế là mình ở lại nhà Liễu Như Yên. Nhưng mình không quên chuyện đi tìm anh. Nên khi Liễu Như Yên dẫn mình vào bệnh viện thú y cũ để kiểm tra lại, mình vội hét lên. Anh ơi, anh ở đâu vậy? Nhưng chạy khắp bệnh viện,
Mình chẳng thấy bóng dáng anh đâu. Bác sĩ thấy mình lo lắng quá, bỗng hiểu ra, anh Phúc đang tìm con mèo sữa bò hôm trước hả? Rồi ông xoa đầu mình. Con mèo đó đã được người ta nhận nuôi rồi. Anh Phúc yên tâm nhé, nó đi sống sung sướng rồi. Nhưng mình vẫn lo lắm. Nên lúc bác sĩ nói chuyện với Liễu Như Yên, mình lén chạy vào văn phòng bác sĩ, mở sổ ghi chép ra xem. Rất nhanh tìm được thông tin nhận nuôi anh mình. Anh được nhận nuôi hôm qua. Mình chậm có một ngày thôi. Nhưng khi thấy bức ảnh nền trong hồ sơ, mình khựng lại một chút. Bức ảnh đó lại là ngôi nhà cũ của mình.